Nơi cấm địa sâu thẳm nhất chưa từng được khai phá của hang động, một thợ lặn đã phát hiện ra một cổ di thể. Điều khiến anh ta lạnh sống lưng hơn cả là cách đó không xa dường như còn lẩn khuất một cổ di thể khác. Ngay khi anh dè dặt tiến lại gần, cổ di thể nọ bất thình lình thi biến lao vào combat. Nam thợ lặn hoàn toàn không kịp trở tay, rơi vào hố sâu của sự hoảng loạn tột độ, toàn thân cứng đờ như bị phong ấn. Và đó cũng chính là kỳ án mà hôm nay chúng ta sẽ giải mã, sự kiện lặn hang Eo Sax kinh hoàng tại Tây Ban Nha. Hang El Sax tọa lạc tại Tây Ban Nha, thuộc vùng tự trị Catalonia, ngay bờ biển mũi Norfolk. Cửa động ẩn mình dưới bích thủy ở độ sâu 80 m, khoảng 45 m. Thông đạo đầu tiên khá bằng phẳng, đã được nha môn thăm dò cẩn thận và mở cửa cho bá tánh tham quan. Thủy vực nơi đây trong vắt như lưu ly. Trong thông đạo ở độ sâu 20 đến 30 m, nhờ có cả gia tộc tôm hùm quần tụ sinh sống nên giới thợ lặn giang hồ ưu ái gọi đây là động tôm hùm. Đây là một tọa độ check-in cực hot cho dân lặn chill chill. Tuy nhiên có một lưu ý chí mạng. Khu vực sau cột mốc 45 m hoàn toàn là vùng bản đồ trắng, tuyệt nhiên chưa từng lưu lại dấu chân phàm nhân. Ngày 19 tháng 7 năm 2014, tiết trời vùng duyên hải nắng đẹp, mặt biển êm đềm sóng lặng, đúng chuẩn thiên thời địa lợi để lặn giải trí. Đúng 10 giờ sáng, lão tướng Ricard Lopez, thanh niên Dionisio Martinez, cùng chiến hữu Javier Monten sau khi chết kỹ pháp bảo, trang bị đã chính thức hạ thủy. Một hảo huynh đệ khác trong team được phân công cắm chốt trên thuyền làm hậu phương, sẵn sàng support, ứng cứu khi có biến. Có một sự thật cảm lạnh cần nhắc tới, cả ba vị đạo hữu này đều Zero to V về bộ môn lặn hang động chuyên nghiệp, trong tay chỉ dắt túi tấm chứng chỉ lặn vùng nước mở, Open Water, nhập môn. Chẳng khác nào tấm chiếu mới vừa bơi ít bập bẹ đã đòi buông tẩu ra vùng nước sâu bão táp. Lúc này, bộ ba đã thuận lợi tiến vào khu vực tham quan của động El Sax. Thông đạo đoạn này thênh thang bằng phẳng, trên vách nham thạch in hằn những hoa văn do bích thủy bào mòn đang xen cùng thạch nhũ, làn nước trong vắt nhìn thấu tận đáy. Ba người nương theo vách đá thông dong bơi lặn, hạ phàm xuống cột mốc an toàn ở độ sâu 30 m. Đây cũng chính là lằn ranh đỏ sinh tử, giới hạn cuối cùng cho phép lặn giải trí mà triều đình ban hành. Tiến thêm 12 m nữa sẽ là khúc cua góc vuông tử thần ở mốc 42 m. Bước qua khúc cua ấy chính là ma vương miếu chưa từng bị con người khai phá. Lúc này, Javier báo cáo rành rọt với tiền bối Ricard và Dionisio rằng mình xin phép say no, cự tuyệt tiến sâu thêm, đồng thời cũng chốt kèo với hai người kia rằng mình sẽ cắm chốt ở đây khoảng 20 phút. Nếu lố deadline 20 phút mà không thấy hai vị đạo hữu, anh sẽ tự động quay xe rút lui về bờ. Và thanh niên Dionisio cực kỳ tự tin ra dấu ok chốt đơn với Javier, rồi mạnh ai nấy đạp nước bơi thẳng về phía trước. Bọn họ xuyên thủng khúc cua góc vuông ở mốc 42 m, chính thức bước chân vào cấm địa bất khả xâm phạm. Thuận theo từng nhịp quẩy chân vịt và sự vặn mình của hai người, lớp bùn lầy ngàn năm dưới đáy nháy mắt bị khuấy tung lên. Chỉ vỏn vẹn mười mấy giây ngắn ngủi, toàn bộ tầm nhìn của họ đã bị phong ấn bởi một màn sương đục ngầu trắng xóa. Đưa tay ra không thấy rõ năm ngón, hoàn toàn mù mịt, vách đá hay bóng dáng chiến hữu đều tàn hình. Dị tượng ập đến bất thình lình, khiến cả hai tức khắc dính hiệu ứng hoảng loạn, panic. Nhịp thở của họ tăng vọt như ngựa đứt cương, từ điềm tĩnh chuyển sang dồn dập, loạn nhịp. Lượng linh khí, oxy trong bình bốc hơi với tốc độ bàn thờ, cạn kiệt nhanh không tưởng. Đáng sợ hơn, bề rộng của thông đạo từ thênh thang vài mét, đột ngột bóp nghẹt lại chưa đầy 1 mét. Điểm nút thắt nhỏ nhất chỉ vỏn vẹn 80 phân, chỉ vượt khít cho một thân ảnh nghiêng mình lách qua. Hai bảo thủ lúc này như ruồi mất đầu, bơi loạn xạ bốn phương tám hướng. Sợi dây dẫn đường lẽ ra là cọng rơm cứu mạng duy nhất của họ, nhưng cay đắng thay, họ đi lặn mà tay không bất giặt, họ không thèm giăng dây, hay nói trắng ra là trong đầu không có một tí khái niệm gì về xài dây. Trực giác mách bảo hai ông thần kia chắc đã Sukana, nhưng nổi bản thân Javier lại trắng tay, không có bất kỳ tu vi cứu hộ nào. Nếu máu liều xông pha, người chẳng cứu được mà khéo lại tự đăng xuất chung mâm với họ. Kẻ thức thời mới là Tuấn Kiệt, anh đành ngậm ngùi quay xe rút lui, ngoi lên mặt biển và leo lên thuyền. Vừa đặt chân lên bon, Javier lập tức bấm số hotline báo quan khẩn cấp. Lực lượng vệ binh quốc gia địa phương ngay lập tức đẩy hỏa tốc hồ sơ chuyển giao trọng trách cho đơn vị tin Anh chuyên trị mãn cứu hộ dưới nước. Đó là đội đặc nhiệm hoạt động dưới nước GES. Trong lúc binh đoàn thần binh GES đang xé gió lao tới hiện trường, thì ở nơi tận cùng hắc ám, lão tướng Ricard và Dionisio đang ngập ngụa trong hố đen của sự tuyệt vọng. Giữa không gian tối như hũ nút, họ chỉ biết nhắm mắt đưa chân, quờ quạng bơi bằng hệ tâm linh. Nhục thể liên tục va đập đùng đùng vào hai bên vách đá vôi sắc lẹm như đao kiếm, chiến bào, bộ lặt trên người bị cào rách tả tơi. Trong cơn sinh tử, hai người vẫn hết công lực chật vật chèn ép mình trường qua được khe hẹp 80 phân ấy. Ngay lúc cả hai đinh ninh rằng chuyến này chuẩn bị đi thỉnh An Thái Nãi, diện kiến ông bà, thì phép màu xuất hiện, phía sau khe hẹp lại mở ra một càn khôn, không gian khổng lồ. Đỉnh chóp hơn nữa là bên trên đỉnh đầu lại có một khí thất, buồng khí nhô khỏi mặt nước. Mật thất buồng khí này dài 7,2 m, rộng 4,1 m, trần cao trung bình 1,2 m, tổng dung tích không khí rơi vào khoảng 35 khối. Nếu giữ nhịp thở sương sương như người bình thường, lượng sinh khí này dư sức gánh tim cho hai phàm nhân sống sót, trụ vững trên 20 tô giờ. Lúc bấy giờ, hai người cứ ngây thơ ngỡ mình đã vớt được chiếc phao tị nạn lâm thời, tạm thời gạch tên khỏi sổ sinh tử vì chết đuối. Thậm chí, họ còn rảnh rang lôi máy ảnh chống nước ra selfie, check-in lưu lại khoảnh khắc mà họ lầm tưởng là tổ tiên gánh còng lưng ấy. Thế nhưng, họ đã hoàn toàn bỏ qua bản chất đoạt mạng của cái buồng khí này. Đây là một không gian bị phong ấn kín bưng, đoạn tuyệt 100% với đại khí quyển bên ngoài, tuyệt nhiên không có một luồng gió nào lưu thông. Giữa chốn lao tù ngột ngạt ấy, mỗi một nhịp hít thở của con người đều đang ngấu nghiến dần lượng oxy ít ỏi, đồng thời xả ngược ra chứng khí CO2. Mà họa sát thân do khí CO2 tích tụ gây ra lại giáng xuống nhanh và tàn khốc hơn gấp bội so với kiếp nạn cạn kiệt oxy, thuận theo nhịp thở dồn dập của hai người.
nồng độ CO2 trong mật thất liên tục bốc lên ngùn ngụt, trong khi hàm lượng oxy thì cắm đầu rất thê thảm. Lão bố Ricket năm đó đã 63 nầu bánh chưng, tuổi cao sức yếu, dư chấn hoảng loạn, từ khe hẹp ban nãy vào đến buồng khí vẫn chưa thể định thần lại. Hậu quả là tốc độ dồn ứ CO2 trong cơ thể lão tăng phi mã theo cấp số nhân. Chỉ độ khoảng vài canh giờ sau khi nhập thất, nồng độ chướng khí CO2 bên trong đã đâm thủng trần cắm giới 7%, ngưỡng đoạt mạng. Lão Ricket đột nhiên lên cơn co giật bần bật toàn thân, rồi liệm đi, triệt để mất đi ý thức. Thân xác lão từ từ chìm nghiễm xuống đáy nước. Dionisio cuống cuồng lặn xuống, chật vật vớt vị tiền bối lên lại bọng khí. Nhưng chẳng trụ được bao lâu, lão Ricket lại tuột tay chìm xuống, mà lần này tốc độ chìm còn lẹ hơn trước. Và thanh niên Dionisio lại vã mồ hôi hột, cắn răng lôi ông bạn già ngoi lên mặt nước thêm lần nữa. Thế nhưng, đối diện với dòng bích thủy buốt giá, tình trạng nhục thể thì đang tụt dốc không phanh. Cộng thêm thân xác bất động của lão Ricket kèm theo combo full đồ lặn cồng kềnh, bét lắm cũng phải ngoài 80, chỉ bằng một chút sức lực tàn của cậu ta thì hoàn toàn gánh còng lưng cũng không nổi. Đúng thời khắc rồi soi lửa bỏng đó, binh đoàn cứu hộ GS đã giáng lâm tại hiện trường. Sau khi lên đồ pháp bảo và chốt mưu kế tác chiến, bọn họ chính thức đổ bộ, lặn thẳng vào động eo sắt. Nhiệm vụ tối thượng lúc này là giữa màn nước vẫn đục ngầu như cháo bùn, phải giăng được dải ruy băng dẫn đường sinh tử cho đạo quân theo sau. Đây chính là chân lý cốt lõi của môn phái cứu hộ lặn hang. Các pháp sư cứu hộ rà rẫm men theo mép nham thạch, chậm chạp rẽ sóng tiến bước, tay vừa rải dây dẫn đường, vừa cắm tắc đánh dấu đường lui. Nhưng ác mộng thay, khi vừa mò mẫm tới khúc cua tử thần 42 m, họ tá hỏa phát hiện bùn cát trong động vẫn đang quẩy tung tóe lơ lửng khắp nơi. Tầm nhìn coi như đuôi mù rớt xuống vạch số 0, hoàn toàn không thể bắt mạch được hướng đi phía trước. Nếu cứ cố đắm ăn xôi nhắm mắt xong bừa, thì chính bản thân đội cứu hộ cũng sẽ sa chân vào tuyệt địa y hệt như người bị nạn. Để bảo toàn lực lượng khỏi họa diệt vong không đáng có, đội tiên phong đành ngậm ngùi quay xe đình chỉ tiến công, đu bám theo dây tời bơi ngược lên mặt nước. Chiến dịch giải cứu đợt 1 chính thức bị ép endgame. Bình minh ngày hôm sau, trải qua một đêm dài để bùn lầy lắng đọng, nhãn lực dưới cõi âm ti thủy động đã hồi máu xương lại được cỡ 6 mét. Các đại cao thủ cứu hộ lặn hang động chuyên nghiệp đã tề tựu đông đủ, đồng thời các văn võ báo quan của các bang cũng túc trực 24/7 ở trên bờ, lên dây cót chuẩn bị nghênh tiếp người được giải cứu. Đúng 8 giờ sáng, tổ đội lặn tiếp tục dìm mình xuyên không vào hang, bám theo sợi dây sinh mệnh đã rải từ hôm trước, họ vững vàng nhắm thẳng rốn động tiến vào. Lúc này sương mù đã tan, tầm nhìn quang đãng, các thành viên đội cứu hộ có thể soi rọi rõ ràng phương hướng luồn lạch và đường nét của vách nham thạch, tốc độ độ kiếp được đẩy lên mắt binh. Khoảng một canh giờ sau, đội binh thành công lách qua cái khe kẹp chả tử thần, đáp thẳng xuống khu vực hồ ngầm ở nơi tận cùng hang động. Tức tốc, họ lia mắt thấy khí thất niêm phong phía trên mặt hồ, cùng với thanh niên Dionisio đang co rúm gặp người góc vách đá, và cũng quặn lòng phát hiện ra cổ di thể của lão Ricket đang vật vờ trôi dạt vô hồn trong nước. Còn thanh niên Dionisio, để chắc bóp tối đa lượng linh khí, oxy cũng như kìm hãm lượng chứng khí CO2 thải ra, anh đành phải ép nhịp thở xuôi về trạng thái tỉnh nhất, giữ thế thiền định bất động, cuộn tròn sát mép vách đá, hạn chế tối đa việc nhục thể chạm vào thứ nước hồ lạnh ngắt cốt để xoa dịu những triệu chứng hạ thân nhiệt cực độ. Anh không chỉ hứng chịu cái khát khô cổ và cái lạnh thấu xương, mà còn kề vai sát cánh với nguồn chứng khí CO2 bốc lên ngùn ngụt, đẩy nguy cơ trúng độc lên đỉnh nóc kịch điểm. Tàn khốc và ma mị nhất vẫn là xác của người tri kỷ vẫn nổi lên bồng bềnh ngay bên cạnh mình. Bởi vì Dionisio đã bị nhốt một gông trong mật thất này ngót nghét đã 24 tiếng đồng hồ. Chứng hạ thân nhiệt cộng hưởng nội chứng ngộ độc do thừa CO2 trong máu đã dồn thanh niên vào thế tàu hỏa nhập ma, sinh ra ảo giác. Đối diện với nhóm anh hùng cứu viện từ trên trời rớt xuống, anh bỗng nổi cơn phản đam, bài xích kịch liệt. Dionisio không những cự tuyệt rời khỏi mật thất mà còn vận công tính, combat luôn cả đội ân nhân định Monmen tới gần, triệt để say no, chống đối toàn tập, bất hợp tác. Để phòng ngừa anh chàng trong cơn đứt dây thần kinh lại tự báo mình, sảy chân rớt cái xuống hồ băng diện kiến thái nải, đội cứu hộ tức tốc bóp phanh khẩn cấp, hoãn ngay phương án bế người cưỡng chế. Bắn pháo sáng hỏa tốc báo cáo ca khoai này lên đài chỉ huy mặt nước, sở chỉ huy liền xuất chiêu bài tẩy, triệu hồi khẩn cấp một vị hảo hữu, chí cốt có tu vi lặn xịn sò mà Dionisio tin tưởng, phi ngựa tới hiện trường, đích thân lặn xuống tận nơi để truyền âm nhập mật. Được bạn hiền đã thông tư tưởng, Dionisio mới chịu thu hồi tâm ma, hạ hỏa, buông xuôi phối hợp. Giờ thân chiều hôm ấy, 3 giờ 42 phút chiều, Dionisio rốt cuộc cũng phá vây thành công, được trục vớt lên mặt nước và lập tức được cẩu thẳng vào phòng ICU để cấp cứu cứu nét. Một ngày sau, nha môn cũng trục vớt thành công di thể của lão bối Ricket. Cáo thị kết án cuối cùng của bộ phận pháp y chốt hạ, nguyên nhân trực tiếp tiễn lão Ricket đi bán muối là do hội chứng tăng tháng huyết cấp tính, hypercapnia, nôm na là ngộ độc chứng khí CO2, triệt để gạt bỏ khả năng chết đuối hay chấn thương giảm áp cùng các lý do tà môn khác. Đồng thời báo cáo official cũng ra mặt vả miệng cực gắt đám giang hồ mạng, những anh hùng bàn phím móc mỉa, bóc phốt Dionisio thấy chết không cứu. Đưa ra lời minh oan đánh thép, đây tờ trích xuất từ pháp bảo đồng hồ lặn rành ghi nhận, thanh niên Dionisio quả thực đã 2 lần dốc cạn mana, bán mạng cứu bằng hữu. Hơn nữa, thể tích mật thất kia hoàn toàn dư sức gánh cả hai, không có cửa để xảy ra màn cung đấu giành giật linh khí. Trắng án 100%, không có lấy một tia chứng cứ nào minh chứng anh ta ra tay đâm lén đồng đạo của mình.